Có 4 cách phổ biến để xác định đại từ nhân xưng số nhiều. Cách thứ nhất là dùng poor. Và trong phần này, Họ học tiếng Thái sẽ hướng dẫn các bạn đặt câu với poor bằng 3 cấu trúc ngữ pháp vô cùng đặc biệt. Cấu trúc ngữ pháp đầu tiên là poor cộng cho danh từ chỉ nghề nghiệp, chức vụ, hoặc cộng cho tính từ, hoặc cộng cho động từ. Đây là cấu trúc ngữ pháp vô cùng phổ biến và nó thường dùng với nghĩa tiêu cực, dùng để chê trách, chỉ trích và thường mang nghĩa không lịch sự. Dịch là những kẻ, những người, bọn. Ví dụ nhưพวกนักเลง nghĩa là bọn côn đồ. พวกนายพราน là bọn thợ săn. พวกเจ้าชู้ nghĩa là bọn người lăng nhăng, không chung thủy. พวกชอบนินทาลับหลัง nghĩa là bọn người thích nói xấu sau lưng. พวกขี้โม้ là những người hay khoe khoang, bốc phét. พวกขี้โกง là những người gian lận. ความรักของพวกเจ้าชู้ มักจบลงด้วยความเหงา có nghĩa là tình yêu của những kẻ lăng nhăng thường kết thúc với sự cô đơn. พวกคนใจร้อน มักตัดสินใจโดยไม่คิด những kẻ thiếu kiên nhẫn thường đưa ra quyết định mà không suy nghĩ. Cấu trúc ngữ pháp thứ hai là พวก cộng cho ní hoặc nánh. พวกนี้ nghĩa là bọn người này, bọn này. พวกนั้น nghĩa là bọn đấy, đám người ấy. พวกนั้นไปไม่ไกลหรอก có nghĩa là bọn người ấy không thể đi xa được đâu. Cấu trúc ngữ pháp tiếp theo là พวก cộng cho đại từ nhân xưng số ít. Ví dụ như khẩu, nghĩa là người ta. พวกเขา nghĩa là bọn họ. พวกเขาไม่ใช่คนดี bọn họ không phải người tốt. Tuy nhiên, các bạn nhớ lưu ý khi sử dụng cụm từ พวกคุณ bởi vì คุณ là từ mà chúng ta dùng để gọi người mà mình đang nói chuyện cùng. คุณ mang tính chất lịch sự, xã giao, thể hiện mức độ không thân thiết, giữ khoảng cách của người nói đối với người nghe. พวกคุณ không những mang tính chất lịch sự mà nó còn thể hiện thái độ xa cách. พวกคุณ có nghĩa là các người. Vì vậy, nếu bạn muốn nói một câu tiếng Thái có cụm từ các bạn, thì thay vì dùng พวกคุณ bạn hãy dùng พวกเธอ. Chữ thơ trong tiếng Thái có hai nghĩa phổ biến, và chữ thơ trong cụm từ này là từ dùng để gọi người mà mình đang nói chuyện cùng. พวกเธอ dịch là các bạn hoặc là các em, tùy theo từng hoàn cảnh cụ thể khi nói, và từ này cũng dùng được cho cả nam và nữ. Ví dụ như พวกคุณเป็นใคร các người là ai. พวกเธอเป็นนักศึกษาปีหนึ่งใช่ไหม các em là sinh viên năm nhất phải không? Tiếp theo, มัน nghĩa là nó. พวกมัน nghĩa là bọn nó, bọn chúng. พวกมันหายไปแล้ว bọn chúng biến mất rồi. Tiếp theo, ca là mày. พวกแก nghĩa là tụi mày. Ví dụ như พวกแกห้ามยุ่งกับหนูน้อย có nghĩa là cấm tụi bay làm phiền nũ nói, hoặc là tụi bay không được đụng vào nũ nói. Thật ra, พวกมึง cũng được dịch là tụi mày nhưng không lịch sự bằng พวกแก. พวกมึงจะกลับมาทำไม nghĩa là tụi bay định quay về đây để làm gì. พวกกู nghĩa là bọn tao. พวกฉัน พวกผม nghĩa là chúng tôi, bọn tôi. Hai từ này cũng mang tính lịch sự, trang trọng, giống như chảnh và phổm. พวกผมโดนใส่ร้ายครับคุณตำรวจ chúng tôi bị vu oan, thưa anh cảnh sát. พวกฉันไม่ได้ทำเรื่องนี้ bọn tôi không có làm chuyện này.
Tiếp theo,พวกพี่dịch là các anh hoặc các chị. พวกน้อง nghĩa là các em. พวกน้อง ทำอะไรอยู่ครับ có nghĩa là tụi em đang làm gì vậy. อยากออกไปเล่นบอล กับพวกพี่ไหมครับ muốn đi ra ngoài chơi đá banh cùng bọn anh không. Tương tự, nũ khi nó là đại từ nhân xưng số ít thì nó được dịch là em hoặc con. Vì vậy, พวกหนู nghĩa là các em, các con. พวกหนูกลัวว่าจะสอบตกค่ะ. Tụi em sợ là sẽ thi rớt. Nai là từ lịch sự dùng để gọi người mà mình đang nói chuyện cùng khi người đó là nam giới. Vì vậy, พวกนาย có thể dịch là các anh, các cậu. พวกนายไม่ควรรังแกผู้หญิง. Các cậu không nên bắt nạt phụ nữ. Từ vựng tiếp theo là rau. Đây là một đại từ nhân xưng đặc biệt vì nó có hai cách sử dụng. Rau dịch theo số ít dùng cho ngôi thứ nhất, có nghĩa tương tự như chữ tránh, nhưng nó sẽ có tính chất thân thiết, ít trang trọng hơn chữ tránh. Vì vậy, chúng ta có thể dịch chữ rau là tôi, mình. Và cách dùng thứ hai của từ rau, đó là dùng như số nhiều. Khi đó, rau được ngầm hiểu nằm trong cụm từ พวกเรา, có nghĩa là chúng tôi, chúng ta. Trong giao tiếp, người Thái thường nói tắt พวกเรา là rau. Vì vậy, chúng ta cần phải xem nghĩa của toàn bộ câu nói và xem xét hoàn cảnh khi nói để hiểu đúng nghĩa của chữ rau. Ví dụ như เราชอบฟังเพลงไทย, có nghĩa là mình thích nghe nhạc Thái. เรามาปลูกต้นไม้กันเถอะ. Chúng ta hãy cùng trồng cây đi. เราจะไปดูหนังด้วยกันไหม? Chúng ta cùng đi xem phim nhé. ผมว่าเราไปผิดทางแล้วครับ. Tôi nghĩ là chúng ta đã đi nhầm đường rồi. พรุ่งนี้เราจะไปเรียน. Dịch là ngày mai chúng ta sẽ đi học hoặc là ngày mai tôi sẽ đi học, tùy theo từng hoàn cảnh khi nói. Để xác định ý nghĩa của rau, có một cách mà thỏ học tiếng Thái thường hay dùng, đó là nếu phần đầu câu có chữ rau và ở cuối hoặc gần cuối câu có chứa canh, thì đây là đặc điểm của câu đề nghị chúng ta hãy cùng làm một việc gì đó. Vì vậy, rau trong câu này có nghĩa là chúng ta. Hoặc nếu trong câu có rau và có thêm một đại từ xưng hô khác, ví dụ như trong câu này vừa có rau vừa có phổm, thì rau trong câu này có nghĩa là chúng ta. Vừa rồi là cách đầu tiên để tạo ra đại từ nhân xưng số nhiều. Trong phần tiếp theo, tụi mình sẽ cùng học 3 cách còn lại. Hẹn gặp lại bạn trong phần 3 nha!